Bạn có muốn giàu không? Nhưng mà bạn gọi thế nào là giàu? Giàu để làm gì? Có ăn được không? Ok, chắc chắn là ăn được. Hỏi thừa vậy. Cái này thì chắc mỗi người lại có một định nghĩa riêng. Ví dụ, giàu là phải ngồi trên núi tiền, thi thoảng chán thì mang ra đốt để tán gái như công tử Bạc Liêu. Giàu là phải nhiều tiền hơn thằng hàng xóm, xe đẹp hơn thằng hàng xóm, nhà cao hơn thằng hàng xóm một tầng. Giàu là phải nhiều tiền top 3 Việt Nam, lên báo đài ầm ầm. Thế làm sao để giàu? Nếu bạn quan tâm đến thằng hàng xóm đến thế và định nghĩa giàu có trong tương quan với nó, thì tốt nhất là chuyển đến một vùng rừng núi hiểm trở, nơi hàng xóm của bạn là những chú nai vàng ngơ ngác hay đàn muỗi nhiệt đới hung hãn, đảm bảo bạn nhiều tiền nhất vùng. Hay nếu bạn muốn giàu nhất nhì cả nước thì phải tận dụng combo 3 món, đó là hậu duệ, tiền tệ và quan hệ. Nhầm, là tài năng, nỗ lực, may mắn. Nhưng kể cả có combo này, chẳng có gì đảm bảo bạn sẽ đến đích, đặc biệt khi có những người có cả hai combo trên. Thế nên, xem lại thì con đường này chả bao giờ có điểm dừng khi mà mục tiêu của bạn cứ liên tục xê dịch đâu đó theo thằng hàng xóm hay những người giàu khác trong xã hội. Liệu bạn có bao giờ hài lòng với những gì mình có? Quay lại câu hỏi ban đầu của chúng mình, bạn có muốn giàu không? Với thế hệ chúng mình, định nghĩa giàu có hình như hơi khác. Giàu có của chúng mình là được làm việc mình thích, được đóng góp cho cộng đồng, được đi du lịch nhiều nơi, thử những món ăn ngon, là có một mái nhà hạnh phúc, là dành những điều tốt nhất cho gia đình và bạn bè. Nhưng muốn thế cũng phải có tiền. Giàu có không phải là để so đo hơn thua, mà là để được tự do. Mà sự tự do về cách sống luôn phải song hành với sự tự do về tài chính. Vậy nên, mục tiêu làm giàu của mỗi chúng ta chính là sự tự do tài chính này. Tự do tài chính tức là bạn đã giàu. Vậy, làm thế nào để được tự do tài chính? Lại là một combo khác, kỷ luật, tiết kiệm, kiên nhẫn. Đừng làm đến đâu, tiêu đến đấy, để dành tiền cho trường hợp khẩn cấp và cho các mục tiêu lâu dài trong tương lai. Tiền để dành dài hạn, bạn hãy chia vào nhiều giỏ khác nhau như sổ tiết kiệm, ngoại tệ, chứng khoán để giảm thiểu rủi ro và đỡ bị mất giá. Nên nhớ, điều quan trọng nhất là tiết kiệm từ sớm và đều đặn. Nếu muốn có 1 triệu đô để nghỉ hưu vào tuổi 60, bạn có thể tiết kiệm 10 đô mỗi ngày từ năm 20 tuổi, ở mức lãi suất 8% một năm, gộp lãi hàng tháng. Nhưng nếu 30 tuổi mới bắt đầu, bạn sẽ phải tiết kiệm tận 23 đô mỗi ngày. Nếu 40 tuổi mới bắt đầu, bạn sẽ phải để dành tận 56 đô mỗi ngày. Như Lợn Thông Minh vẫn thường nói, ngày tốt nhất để bắt đầu là hôm qua, tốt nhì là hôm nay. Đừng chờ đến mai mới bắt đầu quan tâm đến tài chính cá nhân của mình bạn nhé!